người cho nhậu hết nổi. Này là anh không cho tự trong Tết bây giờ để dành không có rảnh để nhậu, không có rảnh để nhậu. Này tôi quay tôi đưa lên YouTube luôn nghe Lý Hải. Giờ rảnh rỗi đem ra nhậu chứ với mấy anh em chân hữu chứ để lâu quá đâu ngon. Còn hai phanh tép mỡ nữa Lý Hải. Hả? Còn hai phanh tép mỡ nữa. Tép mỡ Tép mỡ Tết chét mua thôi. Cái này chưa, nãy tôi lục tôi lại tôi tủ ra tôi thấy. Tép mỡ nhậu cũng ngon. Mỡ mua không bông á. Mỡ nó làm chén nước tương kìa. Cái nồi thì đúng mức luôn trời. Quá. Đăng Facebook luôn. Không á, đưa lên YouTube luôn chứ không Facebook. Dạo chơi Facebook đó. Anh chạy đâu nè, chạy riết gì anh trai? Anh đi mua rồi làm nước chấm rồi xong á. Chao mà cái đâm tỏi ớt thôi chứ đâu có gì đâu. Chao chở thôi. Thế vậy bây giờ nó nhỏ vậy nhưng mà mình nướng nó lẹ. Mau ăn hơn. Mau ăn hơn nữa mà gấp một cái mình lụm một cái luôn nữa. Mình cứ chơi hết một mẻ này đi là bắt đầu chín nó hết là mình đưa lên là mình nhậu lên rai được rồi. Là mình giờ cái mẻ khác vô là vừa rồi. Bếp này ngon lắm, bếp này nướng là số 1 luôn á. Thấy không? Muốn ăn được rồi thấy không? Vậy đúng mức rồi. Để nhiều lên luôn anh, để dầm ra ngoài hết luôn. Rồi cái ở ngoài nó khô lại, ở trong là mình lấy ra được rồi. Tất niên mình không chơi thì mình chơi nhẹ nhẹ tăng niên nhé Lý Hải. Thấy vậy mới được chứ. Có gì mình làm cái đó.